Triệu Lệ Dĩnh gọi điện hỏi thăm con trai, không ngờ Phùng Thiệu Phong nghe máy và cái kết khiến cô rơi nước mắt. Buổi tối ở Bắc Kinh, gió nhẹ như những sợi tơ mỏng vuốt qua ô cửa kính. Triệu Lệ Dĩnh vừa kết thúc một lịch trình dài, mái tóc buông rũ xuống vai, đôi mắt hơi mệt nhưng vẫn sáng và đầy sức sống. Cô ngồi xuống chiếc ghế đơn cạnh cửa sổ khách sạn, nhìn ra thành phố đang chìm vào ánh đèn ấm áp. Như thường lệ, mỗi khi kết thúc một ngày dài, điều cô mong đợi nhất là được nghe giọng con trai. Cô mở điện thoại, nhấn vào số quen thuộc, tim cô luôn mềm lại mỗi khi nhìn thấy dòng tên nhỏ ấy. Bảo bối của mẹ. Cuộc gọi được kết nối, tiếng cậu bé vang lên ở đầu dây bên kia, trong trẻo mà ấm áp. Mẹ ơi, hôm nay con nhớ mẹ lắm. Triệu Lệ Dĩnh bật cười, đôi mắt nhòe đi vì xúc động. Mẹ cũng nhớ con đã ăn tối chưa? Có ngoan không? Bé hồn nhiên kể đủ chuyện, hôm nay học gì, chơi gì, vẽ hình gì. Cô lắng nghe từng câu, từng chữ, trái tim mềm như nước. Làm mẹ là vai diễn lớn nhất đời cô, là vai mà cô không bao giờ muốn diễn nửa vời. Thế nhưng, khi con đang kể dở thì một giọng nam trầm ấm chợt chen vào. Để bố nói chuyện với mẹ một lúc nhé. Cô hơi khựng lại, giọng nói đó không ai khác ngoài Phùng Thiệu Phong. Cô không ngờ tối nay anh lại là người nghe máy. Trong mấy giây đầu tiên, cả hai đều im lặng, không phải vì không biết nói gì, mà vì có những nỗi niềm không thể diễn giải bằng lời. Cuối cùng, chính anh là người phá tan khoảng lặng đó. Em lại làm việc tới khuya nữa hả? Cách hỏi quen thuộc đến lạ, giống như ngày họ còn ở bên nhau. Mỗi lần cô quay phim đến muộn, anh luôn hỏi câu này. Lệ Dĩnh thở nhẹ, hôm nay hơi bận, con ngủ muộn không? Anh đáp, giọng trầm và ấm, anh đã dỗ con xong, nó đợi em gọi mãi. Cô khẽ cúi đầu, những lọn tóc rơi xuống má. Em biết, chỉ là cô ngập ngừng, như bị kéo lại bởi một điều gì đó không thể nói ra. Phùng Thiệu Phong hiểu rất rõ, hiểu cô vẫn luôn áy náy vì không thể ở bên con nhiều hơn. Hiểu sự mạnh mẽ của cô chỉ là chiếc áo giáp che đi trái tim mềm yếu. Con hỏi, sao mẹ không ăn cơm cùng con nữa? Câu nói tiếp theo của anh khiến cả người cô lặng đi. Hôm nay con hỏi anh, tại sao mẹ không ăn cơm tối cùng con nữa? Tim Triệu Lệ Dĩnh thắt lại, câu hỏi mà bất kỳ người mẹ nào cũng khó lòng đối diện. Cô cố giữ giọng bình thản, anh trả lời sao? Phùng Thiệu Phong im lặng vài giây rồi nói, anh chỉ nói, vì mẹ bận làm việc, để dành những điều tốt nhất cho con. Câu nói ấy như một nhát dao mà cũng như một vết xoa dịu. Nước mắt cô chảy xuống mà chính cô cũng không hay. Cảm ơn anh cười nhẹ, không kiêu ngạo, không xa cách. Anh biết em thương con nhiều thế nào, anh cũng vậy, đó là sự thật. Dù cuộc hôn nhân của họ không còn như xưa, nhưng cả hai chưa bao giờ ngừng làm cha mẹ. Sau vài phút, anh hỏi một câu đầy bất ngờ, dạo này em gầy đi, quay chương trình vất vả lắm phải không? Triệu Lệ Dĩnh giật mình, cô không hề chia sẻ gì, cũng không đăng ảnh mới. Vậy làm sao anh biết? Anh như hiểu câu hỏi không nói thành lời ấy. Anh xem lịch trình và vài hình hậu trường. Em đừng cười, chỉ là anh muốn chắc rằng em vẫn ổn. Cô siết chặt điện thoại, người đàn ông đã không còn đứng cạnh cô, vậy mà vẫn quan tâm âm thầm theo cách mà cô không kịp nhận ra. Em ổn, thật mà. Cô nói dối, và anh biết, nhưng anh không vạch trần, vì anh hiểu, có những nỗi buồn, cô chỉ muốn giữ cho riêng mình. Đột nhiên, anh nói, nếu em mệt quá, chỉ cần nói với anh một câu, anh sẽ đưa con đến Bắc Kinh gặp em. Cô nghẹn lại, không phải vì lời đề nghị ấy quá bất ngờ, mà vì anh nói câu đó bằng giọng của một người không còn muốn tranh giành, chỉ muốn bù đắp. Triệu Lệ Dĩnh trả lời trong hơi thở run run, cảm ơn, nhưng em không muốn ảnh hưởng lịch sinh hoạt của con. Anh bật cười khẽ, anh biết mà, em lúc nào cũng vậy, luôn nghĩ cho con đầu tiên. Cô cúi đầu, nước mắt rơi xuống điện thoại, chỉ khi cuộc gọi gần kết thúc, anh mới nói một câu mà có lẽ suốt đời cô sẽ không quên. Lệ Dĩnh, em có thể không yêu anh nữa, nhưng đừng bao giờ tự làm bản thân mình mệt mỏi như vậy. Cô sững người, mãi một lúc mới đủ can đảm đáp lại, anh cũng vậy, đừng lo cho em quá. Anh nhẹ nhàng, không lo sao được, em là mẹ của con anh mà. Một câu nói giản dị, nhưng lại mang theo tất cả những điều chưa nói hết. Cái kết của cuộc gọi nhẹ nhàng nhưng đầy dư âm. Trước khi tắt máy, anh nói, ngủ sớm nhé, chúc em ngủ ngon. Cô đáp, chúc anh ngủ ngon. Nhưng sau khi tắt điện thoại, cô ngồi lặng rất lâu. Đèn thành phố vẫn sáng, bầu trời vẫn sâu thẳm, nhưng trái tim cô lại mềm như thể vừa mới vỡ ra một mảnh. Phùng Thiệu Phong không nói điều gì quá lớn lao, không hứa hẹn, không níu kéo, không gượng ép, nhưng chỉ bằng vài câu hỏi han, vài lời quan tâm nhỏ, anh khiến cô nhận ra một sự thật, có những mối quan hệ, dù đã đổi tên, nhưng trong lòng vẫn chưa từng phai nhạt. Và đó chính là cái kết của cuộc gọi tối đó. Một người mẹ nhớ con đến đau lòng, một người cha vẫn âm thầm bảo vệ hai mẹ con, và một tình cảm không cần gọi tên nhưng vẫn tồn tại như ánh sáng trong đêm. Phùng Thiệu Phong bất ngờ đưa con đến Bắc Kinh gặp Triệu Lệ Dĩnh. Sáng hôm sau, Triệu Lệ Dĩnh thức dậy giữa ánh nắng nhạt phủ lên rèm cửa. Cô vừa duỗi tay thì điện thoại rung lên, một tin nhắn mới từ Phùng Thiệu Phong, chỉ vỏn vẹn, xuống sảnh đi, anh và con đang ở đây. Triệu Lệ Dĩnh sững người, cô đọc lại lần nữa, tưởng rằng mình nhìn nhầm, nhưng không, tin nhắn vẫn nằm đó, ngắn gọn, bình thản, nhưng khiến trái tim cô hoang mang đến mức chống tay xuống giường mà vẫn thấy choáng.
anh đã đưa con đến. Cô không kịp trang điểm, không kịp chỉnh trang, đến đôi dép cũng mang vội. Cô vội bước vào thang máy, ngực đập thình thịch, cô chưa chuẩn bị tinh thần cho điều này. Hai người họ đứng đó như một gia đình từng rất hạnh phúc. Khi bước ra khỏi thang máy, điều đầu tiên cô thấy không phải Phùng Thiệu Phong, mà là con trai đang chạy đến với đôi tay nhỏ xíu dang rộng. Mẹ, Triệu Lệ Dĩnh quỵ hẳn xuống và ôm chặt con vào lòng. Nước mắt cô rơi liên tục, rơi xuống tóc con, xuống áo con. Mẹ nhớ con nhiều lắm. Cậu bé ôm cô thật chặt, giọng thơ ngây. Con cũng nhớ mẹ, bố bảo đưa con đến gặp mẹ. Cô siết con mạnh hơn, nỗi nhớ được dồn nén nhiều ngày, trong tích tắc vỡ tung. Chỉ lúc này, cô mới ngẩng lên nhìn về phía anh. Phùng Thiệu Phong đứng cách đó mấy mét, ánh nắng chiếu lên gương mặt anh khiến anh trông vừa quen thuộc, vừa lạ lẫm. Quen, vì cô đã từng nhìn thấy gương mặt này suốt những năm tháng thanh xuân. Lạ, vì giữa họ bây giờ là một khoảng cách mà cả hai đều dè dặt không vượt qua. Anh mỉm cười nhẹ, anh bảo rồi mà, chỉ cần em mệt, cứ nói một câu. Cô khẽ gật đầu, cảm ơn anh chỉ đáp đơn giản, không sao, con nhớ em thật ba. Khoảnh khắc giản dị nhưng đẹp đến đau lòng. Cậu bé chạy loanh quanh sảnh khách sạn, tay cầm món đồ chơi nhỏ. Triệu Lệ Dĩnh ngồi xuống thảm, chơi với con như thể quên cả thế giới xung quanh. Phùng Thiệu Phong đứng nhìn từ xa, trong ánh mắt anh có điều gì đó rất dịu dàng, rất cũ và rất quen. Cô cảm nhận được ánh nhìn đó, cô ngẩng lên, ánh mắt hai người chạm nhau. Trong một khoảnh khắc thoáng qua, cô như thấy lại hình ảnh của họ nhiều năm về trước, những ngày yêu thương mộc mạc, những buổi tối dỗ con ngủ, những lần cùng nắm tay mà chẳng cần nói gì. Phùng Thiệu Phong bước đến, ngồi xuống cạnh cô nhưng vẫn giữ khoảng cách vừa đủ. Đêm qua em khóc đúng không? Cô giật mình, sao anh biết? Anh nhìn thẳng vào mắt cô, không né tránh. Mỗi lần em khóc, mắt em hơi sưng, anh nhìn là biết. Cô cúi xuống, một thoáng ngượng ngùng, một thoáng bối rối, và một điều gì đó khiến tim cô thắt lại. Một lời đề nghị nhẹ nhàng nhưng khiến cô không nói nên lời. Anh nói tiếp, hôm nay anh đưa con đến, nếu em muốn, cả ba có thể đi ăn sáng cùng nhau. Cô im lặng, không phải vì không muốn, mà vì cô sợ dư luận, sợ bị bắt gặp, sợ lại dấy lên những tin đồn không cần thiết, sợ chính trái tim mình mềm yếu thêm một lần nữa. Cô nghẹn ngào, đi với nhau, sẽ bị chú ý đấy. Anh nhìn cô, giọng rất bình tĩnh, không sao, hôm nay anh đến đây không phải vì truyền thông, anh đến vì con, và vì em đã khóc đêm qua. Cô sững người, còn điều gì cô có thể nói thêm? Một bữa sáng nhỏ và những dư âm lớn. Họ chọn một góc khuất trong quán ăn nhỏ gần khách sạn, không xa hoa, không cầu kỳ, nhưng lại ấm áp lạ thường. Triệu Lệ Dĩnh ngồi cạnh con, Phùng Thiệu Phong ngồi đối diện, quan sát cả hai bằng ánh mắt dịu dàng. Con trai vừa ăn vừa ríu rít kể chuyện, cô giúp con lau miệng, sắp đồ ăn, tất cả động tác đều thuần thục như thể chưa từng có khoảng cách nào. Anh khẽ nói, em hợp với vai người mẹ lắm. Cô bật cười nhẹ, tại con ngoan. Anh lắc đầu, tại em hiền. Cô không đáp, nhưng câu nói ấy khiến tim cô trùng xuống vì một cảm xúc khó gọi tên. 6. Điều bất ngờ nhất là lời nói cuối cùng trước khi anh rời đi. Sau bữa sáng, Phùng Thiệu Phong đứng dậy chuẩn bị bế con. Cậu bé níu tay mẹ đi với con nữa được không? Triệu Lệ Dĩnh muốn bật khóc, nhưng cô mỉm cười, ôm con vào lòng. Mẹ phải làm việc, cuối tuần mẹ sẽ đến thăm con nhé. Cậu bé gật đầu, ngoan ngoãn. Phùng Thiệu Phong nhìn cô thật lâu trước khi nói, nếu có ngày nào đó em thấy cô đơn quá, chỉ cần gửi một tin nhắn. Cô ngẩng lên, ánh mắt hoang mang. Anh nói vậy, có ý gì? Anh cười nhẹ, không có ý gì phức tạp, chỉ đơn giản là anh vẫn ở đây. Một câu nói nhẹ như gió, nhưng đủ làm bàn tay cô run lên. 7. Khoảnh khắc cánh cửa xe khép lại, trái tim cô rơi xuống. Phùng Thiệu Phong bế con lên xe, cậu bé vẫn ngoái đầu chào mẹ. Xe lăn bánh, chậm rãi rời đi. Triệu Lệ Dĩnh đứng đó thật lâu, gió thổi qua mái tóc, nắng chạm vào gương mặt cô, và cô nhận ra, trong suốt quãng thời gian làm mẹ đơn thân, mạnh mẽ bao nhiêu, thì một khoảnh khắc như sáng nay lại khiến cô yếu lòng bấy nhiêu. Bởi vì có những thứ, khi mất rồi, người ta mới biết nó từng đẹp đến mức nào. 8. Cái kết mở để lại dư âm dịu dàng. Buổi tối hôm đó, con trai gửi cho cô một tin nhắn thoại, mẹ ơi, hôm nay con vui lắm, bố nói, mai mẹ quay xong nhớ ăn cơm đầy đủ nha. Triệu Lệ Dĩnh bật cười, nước mắt rơi xuống màn hình. Cô không đáp lại ngay, nhưng trong trái tim cô, một cánh cửa khẽ hé mở, nhỏ thôi, nhưng đủ để ánh sáng len vào.